Rổ rau của lẩu mắm ngày hôm nay. Nhìn cái nồi rau này mà ai quê miền Tây mà không nhớ miền Tây mới lạ. Bạn đem ăn cân cạn nồi rồi. Chiều về bên bến Tà Niên các bạn ạ. Vừa nhìn trái mơn mởn rất là đẹp nha các bạn. Rất là đẹp. Rồi cả nhà đây là giới thiệu đây là cái dĩa rau tập tàn nha. Xin giới thiệu đến cả nhà đây là bún cá bà Hai Tầm. Thịt cá nha. Rất là này là chén nước chấm nè. Cá nè. Đi đáp hả? Đi đáp. 2 giờ chiều rồi quý vị. Bò ngon cho. Rồi cả nhà đã dừng lại ở quán cơm Năm Luyến để ăn lẩu mắm. Giới thiệu các bạn đây là rổ rau của lẩu mắm ngày hôm nay, đặc trưng điên điển giá. Có rất là nhiều loại rau ngon luôn quý vị ạ. Mọi người có thấy cái rổ rau thì ngon không ạ? Nhìn cái rổ rau này mà ai cũng nghĩ đến cái cảnh là cô dâu về nhà chồng hết trơn á. Rất là ngon nha, rất là xum xuê. Về miền Tây là thấy rau là mê. Quá ngon luôn. Đây là các loại cá nha, rất là nhiều loại cá ngon luôn nha mấy bạn. Quá hấp dẫn luôn. Ăn tí đi. Có 1.015 bạc, tức là 1.200. Đi chứ mẹ đâu có biết đổ rồi đổ vô người. Lớn lắm á. Từ âm thanh ánh sáng. Cơm với là cá khúc, cá này nè. Cái miếng này để lại bạn. Cái gì? Cái này mình để lại, cá con nè. Cá con lâu chín hơn á. Cá con phải nhanh chín lắm ông nội. Cá lình nó nhanh chín lắm. Vì có cái chuyện bỏ Cái, vô rồi cãi cái nhau. này là mình sẽ bỏ vô cá chua trước cho nó ngọt nước. Vì có ăn lẩu cãi nhau giải tán. Nước nó ngọt sẵn rồi. Rồi hai người anh phục vụ cho đàn em thân yêu. Tối các em phục vụ cho hai anh nha. Điện thoại con là mấy à? Con 10 mấy. Ủa, đúng à. Hay quá, rau má luôn anh. Rồi cứ vô đi anh. Nhìn cái nồi rau này mà ai quê miền Tây mà không nhớ miền Tây mới lạ. Dắt cái vòng vòng lấn biển ra thôi, sát gần. Đây bên này nè, cái đó đứng lại đi để này trước đi. Còn sống rồi. Đây là con cá linh nha các bạn, mà mình thấy có trứng luôn nè. Không? Chí. Ngon quá. Mấy ngày thường Bạn đem ăn cân cạn nồi rồi. Bên kia nó chưa đem nước ra, có khi là không cần thì cái các bác tới giờ nhà em cho toàn cao tốc nữa chưa? Chào các bạn đến với Phượt TV nha. Và chúng tôi đang có mặt tại Tà Niên, Kiên Giang. Chuyến này thì anh em về ăn dỗ miền Tây, dỗ ba của anh Cao Minh Hiển. Quay nữa còn được không? Thử hết trơn rồi làm gì mà nó có khô. Đội cái tốt của thằng Hiển không đó là lúc đó là anh nấu ruộng mà chặt cái này xuống pha ruộng đế rồi. Anh hai ra cái cây dừa nha. Vậy nha. Giống này tên gì anh hai có biết không anh hai? Không biết tên. Dạ. Rồi. Dừa nhìn trái mơn mởn rất là đẹp nha các bạn. Rất là đẹp. Quý lắm này anh hai, để dành lắm cái để mấy cái dừa vàng này để lại cho khách xa. Ok. Quá ngon luôn. Rồi, vậy là 5 người. Rồi, các bạn thấy không, có cái tắc này, lát nữa ăn gà là nặng tắc này, đó anh hai còn hái cho chùm dừa nữa, quá đã luôn. Trái không? Đây anh hai bổ dừa này, quá ngon luôn. Wow, nhìn thấy dừa mơn mởn vì vậy mà nó già rồi nha mấy bạn.
Wow, xịt nước luôn, ngon quá. Đây để thưởng thức tại toại lầu dưỡng xuống ở đây. Dạ Uống cái dừa này em đi. cảm ơn anh hai. Đó, đấy có sẵn nè. Quá ngon Dạ luôn. thôi. Vừa bên bến sông Tà Niên. Nay là xã Bình An. Đúng rồi. Ngày xưa là Vĩnh Hòa Hiệp. Vĩnh Hòa Phú. À, Vĩnh Hòa Phú, dạ. Nhiều cái tên quá hay luôn. Rồi, đang chuẩn bị cái gà đám giỗ nha. Làm từ chiều hôm trước để chuẩn bị mai đám giỗ. Ở đây có củ này củ chuối hay củ môn chị? Môn. Củ môn. Phải môn. Dạ nấu Chao. nấu chao. Để dành nấu chao. Món vịt nấu chao nha. Có ít à. Dạ, còn rất là nhiều món hết chị. Không, cái đó là luộc ít để mình nghiền á. Dạ. Nghiền ra một ít là nghiền, một ít là Một ít là để nguyên. để nguyên để cho nó tạo cái độ xanh á. À, Trên trên bếp là có con cá đang chiên. Rồi. Dạ, cá điêu hồng đang chiên. cái này là một hơi đúng ra đồng tập tàn. Dạ, ngon quá chị. Cá lóc thái. Con gì chị? Cá lóc thái. Cá lóc thái hả chị? Đúng ra đồng tập tàn. À, là mình sẽ nướng lên rồi mình cuốn. Mình nhúng rồi mình cuốn. Dạ. Nhúng lẩu ăn lên Nhúng, đó á. dạ, nhúng lẩu ăn rau mình nhúng lên mình cuốn rau đập tàn ăn rất là ngon đó chị. Chiều về bến Tà Niên các bạn ạ. Ủa đứng nó ngó. Bây giờ thì đang dọn một cái mâm cơm chiều, cơm thân mật gia đình buổi chiều bên hiên nhà. Chiều nay thì ở Tà Niên trời không khí gió mát mẻ các bạn ạ. Trên đường mình đi xuống đây trời có mưa nhẹ nhẹ. Và giờ này thì trời trong veo, gió sông lên rất mát. Chào mừng các bạn đến với bữa cơm thân mật buổi chiều ở quê nhà. Và chúng tôi đang ngồi bên bờ sông Tà Niên với rất là nhiều ăn ngon, cây nhà lá vườn. Đó là món gì đó em? Là gì ta? Anh Giới thiệu đi chứ. Hình như cái món này là mực nhúng, mực nhúng Mực với cá, mực với cá lóc. và cá lóc út. Khán giả Nhúng. Phước TV. Ở đây là con cá điêu hồng đã nước sốt. Rồi mời cả nhà, đây là giới thiệu đây là cái dĩa rau tập tàn nha, rất là nhiều luôn, nhãn lồng mà lá hàng rào nè, là ngủ mà đâu có chạy đâu mà phải không? đó là không nhật lá này quên tên hoài. Mồng tơi nhãn lồng nè, ngon quá, cái này ăn sống được luôn á. Gan heo. Cái gì anh? Cái này là lạ đấy. Lá gan heo. Gan heo. Cái này anh ăn cái này đó là nếu mà cái vùng miền Tây này đó là ăn bắt nhiều em chỗ có và nhiều chỗ là không biết. Giờ ta làm đầu diễn rồi nha. Rồi. Lô đây nó để là ngang 10 mét. Sáng nay cả nhà mình cùng nhau ăn bún cá nha. Đây, rồi nước dùng thơm ngát. Dạ còn 2 cái. Bún vừa về. Dạ, 2 cái đầu. Xin giới thiệu đến cả nhà, đây là bún cá bà Hai Tầm ở Thạch Giá nha, rất là ngon luôn. Và bây giờ chúng ta hãy xem có điều gì đặc biệt từ tô bún cá này. Thứ nhất là thịt cá nè, rất là tươi luôn. Đây là tôm hay là tôm rim, nước dùng nấu từ xương cá, có rau giá ở dưới nữa, rất là ngon, chúng ta thưởng thức nha. Nói đi, quay giùm coi. Anh Hữu Châu ơi,
Anh Ú Châu ơi, ăn bún cá bà 2 tầm nè Châu ơi. Một chút nữa một chút có cái đầu cá nữa Châu ơi. Đầu cá tới rồi. Đây cái đầu cá nha. Giới thiệu các bạn đây là chén nước chấm nè, cá nè, hành, ớt, gừng, rất là thơm. Cái làm sao nói trong khi ngon sao mà đặc sản này mấy bảy chục năm trong khi họ mới nấu thôi mà. Chào mừng các bạn đang đến với Phượt TV. Và đây là bờ sông Tà Niên, xã Bình An nha các bạn. Hôm nay nè có đám giỗ ba của anh hai. Đó, bàn ghế đưa ra rồi. Ở ngoài này các anh con trai thì đang sắp xếp chỗ tiếp khách. Còn ở trong bếp thì các chị đang nhóm lửa. Biển thì đang ghi cái bàn ra là sim đó. Điện Long Bình thêm cái bàn này nữa. Mùa này miền Tây trời hơi nóng. Giới thiệu đến cả nhà, đây là mâm cỗ đám cúng giỗ nha, chuẩn bị lên cúng á. Ong nè, bánh ngọt nè, nước chấm nè. Hôm nay về miền Tây ăn đám giỗ miền Tây nha các bạn. Đây là mâm cỗ đám giỗ miền Tây nè. Này đang mâm cúng ông bà. Mâm cỗ có rau nhúng với vịt nấu chao, gà, có tôm, cua, mâm chả. Trên mâm cúng giỗ thì có bánh ngọt nè, bánh bò nè, rất là ngon luôn, bánh bột mì, có tôm, có bánh tét, thịt bánh tét chay luôn. Còn có cua luộc nữa. Trong nhà thì mọi người đang thắp hương. Rồi mấy anh em đang phụ nhau dọn mâm cỗ nha. Chính giữa bếp là một cái bếp ga làm cho món nóng ăn cho rất là tuyệt. Rồi, mời các cụ vô mâm. Xe lụng được rồi đúng không? Đi gác hả? Đi gác. Giờ đi thẳng đường này nè. Cả nhà đang ăn dỗ ngoài sân vườn rất tuyệt vời bên bờ sông nha các bạn. Nó động chút. Nó nhiều ý kiến là gì đó. Bữa nay thầy buổi sáng hay gặp giá, buổi trưa buổi chiều chơi nó chích 10 gia gì đó vậy. Dạ. Đã là thành viên gia đình rồi chơi rồi là. Vậy thì thầy phải đứng lên chứng kiến chứ. Đúng rồi, thầy chứng kiến là Thầy vô luôn đi. Nhậu mấy ông này quá trời, chỉ có ông này. Nhậu này cũng mấy Không nha. Hồi đó giờ tôi đâu nhậu nhiều đâu. Ăn dỗ từ 10 giờ tới giờ mà giờ 2 giờ chiều rồi quý vị. Bò ngon chưa? Giờ này là ăn đồ mặn, đồ ngọt nha. Bánh bò này, da lợn này. Quá tuyệt vời. Nhất là tỷ 7 đó. Em mời các anh ạ. Bên đây. Dạ. Cao nhất là tỷ 7. Thấy con không đây? Vậy nè. Trời ở đâu mà tôi không biết. Mình không có nhu cầu chứ, mình không có tiền. Trời ơi, em luôn.